Đức Hộ Pháp ra Hà Nội mở đạo ở miền Bắc Việt Nam, sau một buổi giảng đạo tại một trường đại học, có một vị linh mục ghi ra 3 câu hỏi nhờ một sinh viên hỏi Đức Hộ Pháp. Câu hỏi 1. Thưa Ngài, Ngài nói ông trời là Đức Chí Tôn mở đạo Cao Đài, tức là giáo chủ đạo Cao Đài. Vậy Ngài có thể cho tôi thấy Đức Chí Tôn được không? Câu hỏi 2. Tu theo đạo Cao Đài rồi kết quả thành ông gì? Câu hỏi 3. Nếu tu theo đạo Cao Đài để thành ông trời thì phương pháp tu như thế nào? Chớ nếu cũng rao giảng tình thương, từ bi, bác ái, cũng dạy chúng sanh làm lành lánh dữ, tu tâm dưỡng tánh thì các nền tôn giáo trước đã làm hơn 2.000 năm nay rồi. 3 câu hỏi này có dụng ý đã phá rất cao. Câu hỏi 1 đưa Đức Hộ Pháp vào thế kẹt, vì Đức Chí Tôn là đấng vô hình thì làm sao mà thấy được. Câu hỏi 2 cũng đưa Đức Hộ Pháp vào thế kẹt, vì thần, thánh, tiên, Phật thì bao nhiêu vị cũng được, còn ông trời chỉ có một mà thôi. Nếu tu theo đạo Cao Đài rồi thành ông trời hết thì chỗ đâu mà ngồi? Đức Hộ Pháp trả lời. Em hỏi 3 câu có hơi nhiều. Vì chỉ nội câu thứ nhất thôi, đã cần phải viết thành sách để trả lời cho em hiểu. Ở đây chúng ta không có thì giờ, vậy khi nào có cơ hội vào Sài Gòn, mời em lên Tây Ninh, vào thăm đền Thánh. Đền Thánh sẽ trả lời được 3 câu hỏi của em vì đền Thánh là hình thể của Đức Chí Tôn tại thế. Chẳng những có tiếng nói mà còn có cả câu trả lời cho bất kỳ câu hỏi nào. Đền Thánh sẽ trả lời cho em 3 câu hỏi này và những câu hỏi khác nữa, nếu có. Đức Phạm Hộ Pháp trả lời 3 câu hỏi rất hay. Đức Ngài đã ứng dụng câu thị không, thị sắc. Nhược thiệt, nhược hư bất ngôn nhi mặt tuyên đại hóa, nghĩa là có trả lời mà như không trả lời. Không trả lời mà như có trả lời. Người sinh viên đó vừa là người trí thức vừa là một tín đồ Công giáo. Đó là ông Nguyễn Bảo Trị. Về sau ông Nguyễn Bảo Trị học trường Võ Bị Đà Lạt, khi ra trường mang quân hàm thiếu úy. Đến năm 1965 ông lên tới cấp bậc trung tướng và được bổ nhiệm làm tư lệnh quân đoàn 3, quân khu 3 kiêm đại biểu chánh phủ miền Đông Nam Bộ. Tòa Thánh Cao Đài thuộc tỉnh Tây Ninh, như vậy cũng dưới quyền kiểm soát của ông. Từ ngày được Đức Hộ Pháp mời thăm đền Thánh để được trả lời 3 câu hỏi hóc búa do vị linh mục Công giáo viết ra, Trung tướng Nguyễn Bảo Trị ước mong có dịp viếng đền Thánh. Nay thì cơ hội đã đến, Trung tướng điện cho Trung tá Hồ Đức Trung, tỉnh trưởng Tây Ninh, thu xếp cho ông viếng thăm đền Thánh. Sau khi viếng thăm, ông thấy đền Thánh không có gì gọi là trả lời được 3 câu hỏi của ông cả. Trung tướng hỏi Đức Thượng Sanh Cao Hoài Sang, hiện cầm quyền hội thánh, thì cũng được trả lời qua loa cho xong việc. Trung tướng Nguyễn Bảo Trị không thỏa mãn. Ông muốn biết cặn kẽ hơn nữa. Ông nghĩ rằng mình thử hỏi những sĩ quan Cao Đài chuyển sang quân đội quốc gia dưới quyền mình xem có ai biết chút đỉnh gì không. Những sĩ quan gốc Cao Đài như Thiếu tướng Văn Thành Cao, Trung tá Hồ Đức Trung đều được Trung tướng Nguyễn Bảo Trị hỏi nhưng không có ai trả lời cho ông thỏa mãn được. Có lẽ bác nương xui khiến nên Trung tướng Nguyễn Bảo Trị cho lục hồ sơ lý lịch sĩ quan trong bộ tham mưu quân đoàn 3 thấy có tên Trung úy Nguyễn Văn mới là tín đồ Cao Đài. Lúc đầu ông nghĩ hàng tướng tá Cao Đài còn không biết gì thì cấp úy làm sao biết được. Tuy nhiên, do Trung úy này ở trong bộ tham mưu, hễ gọi thì có ngay, nên ông quyết định hỏi thử xem sao. Ông liền cho lệnh gọi Trung úy Nguyễn Văn mới đến. Sau câu chào hỏi khi bước vào phòng, Trung tướng Trị liền nói. Anh là tín đồ Cao Đài phải không? Sao mà Cao Đài thờ con mắt thấy ghê quá? Từ Huệ trả lời, thưa Trung tướng, thờ con mắt đâu có gì thấy ghê. Trung tướng thử so sánh xem. Có tôn giáo thờ cục đá, có tôn giáo lại thờ bộ phận sinh dục nam nữ bằng đá, có nơi lại thờ con bò, con heo vậy thì cái nào thấy ghê hơn? Mỗi một việc làm của một cá nhân đều có lý do của người ta. Đạo Cao Đài thờ một con mắt cũng có lý do. Nếu như Trung tướng biết lý do vì sao thì Trung tướng càng kính trọng chứ đâu có gì thấy ghê. Trung tướng Nguyễn Bảo Trị có vẻ suy nghĩ. Rồi ngồi ngay ngắn lại, ông nói tiếp. Anh hiểu giáo lý Cao Đài phải không? Anh có thể nói lý do vì sao đạo Cao Đài thờ một con mắt cho tôi nghe được không? Rồi Trung tướng Nguyễn Bảo Trị chỉ chiếc ghế trước mặt. Mời anh ngồi. Từ Huệ đáp. Thưa Trung tướng mời tôi ngồi để nói chuyện với tư cách một trung úy nói chuyện với Trung tướng,
hay một người tầm đạo muốn hiểu đạo? Trung tướng Trị đáp, với tư cách một người tầm đạo muốn hiểu đạo. Thế là Từ Huệ ngồi xuống và bắt đầu nói đạo, đạo cao đài thờ con mắt, thiên nhãn, là thờ lương tâm của mình. Thờ lương tâm là thờ đức tin, mà thờ đức tin là thờ trời. Ông trời bên đạo cao đài gọi là Đức Chí Tôn, đạo Công giáo gọi là Đức Chúa Cha, Đức Chúa Trời. Chính Đức Chúa Jesus Christ đã chỉ vào quả tim của Ngài mà nói, các ngươi hãy thờ lương tâm của các ngươi, mà thờ lương tâm tức là thờ Đức Chúa Cha đó. Vì lương tâm không có hình tướng, nên Đức Chúa Jesus Christ mượn trái tim để chỉ lương tâm. Đạo cao đài thì mượn con mắt để chỉ lương tâm. Đức Chí Tôn dạy thờ thiên nhãn như sau. Nhãn thị chủ tâm, con mắt là chủ cái tâm. Lưỡng quan chủ tể, hai yến sáng là chủ tể. Quan thị thần, ánh sáng là thần. Thần thị thiên, thần là trời. Thiên giả ngã giả, trời là ta vậy. Giải nghĩa thông thường là như vậy, nhưng nếu dùng triết học, thần linh học thì lại cao siêu, nhiệm màu hơn nữa. Muốn nói đến một vật thể không có hình tướng mà ta biết có như gió. Gió không có hình tướng mà ta biết có nhờ gió làm cho ngọn cây lung lay. Linh hồn không có hình tướng mà ta biết có là nhờ có sự sống. Thể xác không có linh hồn là một thể xác chết. Vi trùng không có hình tướng mà ta biết có là nhờ có kính hiển vi. Nguyên tử không thấy mà ta biết có nhờ vào phương trình EMC2. Đức Chí Tôn không thấy mà ta biết có nhờ triết học, nhờ thần linh học, nhờ khoa học về tâm linh, nhờ mặc khải, nhờ vào huyền quang khiếu. Theo cao đài thì đền thánh là hình thể của Đức Chí Tôn tại thế. Chẳng những có hình thể mà còn có cả tiếng nói nữa. Tiếng nói của Đức Chí Tôn là những câu kinh, tiếng kệ, những câu liễn trước trong và ngoài đền thánh và còn có cả những nét đắp vẽ, những nét điêu khắc nữa. Đức Chí Tôn đã trả lời trước những câu hỏi mà sau này có những người tầm đạo muốn hỏi. Nghe tới đây Trung tướng Nguyễn Bảo Trị sáng mắt lên, dường như đắc ý một điều gì đó. Từ Huệ đâu có biết hồi năm 1950 Trung tướng Nguyễn Bảo Trị đã hỏi Đức Hộ Pháp 3 câu hỏi và đã được Đức Hộ Pháp mời đến đền thánh để tìm câu trả lời. Và lời Từ Huệ nay đã ngầm trả lời câu hỏi số 1 ngày trước. Trung tướng Trị có vẻ trang nghiêm và thành thật nói, anh nói nghe hay quá mà có lý nữa. Anh nói tiếp đi. Lúc này Từ Huệ thấy phấn khởi một cách lạ thường, có lẽ bác nương đã bố hóa nên từ tốn và rõ ràng nói tiếp, trong Thánh Kinh Tân Ước, Đức Chúa Jesus Christ có nói 2000 năm sau, cha ta sẽ đến với các ngươi một lần nữa. Chỗ cha ta đến là Sơn Lâm, nơi cha ta ngự là một con vật linh động xung quanh có nhiều con mắt. Các ngươi muốn thấy cha ta thì đầu óc các ngươi phải minh mẫn và sáng suốt, tấm lòng của các ngươi phải thành khẩn và tín ngưỡng thì mới thấy cha ta. Trung tướng Trị là người đạo Công giáo, khi nghe nói đến Thánh Kinh Tân Ước và Đức Chúa Jesus Christ thì ông chú ý và lắng nghe không chớp mắt. Ông tỏ vẻ suy nghĩ nhiều lắm và sau cùng nói, tôi cũng có nghe như vậy nhưng không biết Sơn Lâm là cái gì và ở đâu. Có người đi tìm chỗ cha ta đến, họ lên non cao, rừng thẳm mà không thấy. Đến câu nơi cha ta ngự là một con vật linh động có nhiều con mắt, thì mọi người nghĩ rằng đây là một con vật nguy hiểm nên họ bỏ luôn không tìm nữa. Từ Huệ nói thêm, khi cất đền thánh không có bản vẽ. Ban đêm Đức Lý Giáo Tông vẽ bằng cơ bút thiên liêng, sáng ra Đức Hộ Pháp thực hiện bằng sức phàm. Đức Lý nói đền thánh là hình thể của Đức Chí Tôn tại thế, là Bạch Ngọc Kinh tại thế. Sau này khi có những nhà bác học khám phá ra thì mới biết đền thánh là nơi thiêng liêng cao quý nhất. Bây giờ cũng có người khám phá ra đôi điều rồi. Đền thánh là sơn, là núi. Hai đám rừng phía trước là lâm, là rừng. Khi vẽ bản đồ đền thánh, Đức Lý để hai đám rừng trước đền thánh là có dụng ý rất sâu sắc. Theo chữ Nho thì chữ sơn là núi. Chữ sơn gồm 4 nét, nét dài ở giữa là đền thánh. Nét ngắn bên trái là Đông Lan. Nét ngắn bên phải là Tây Lan. Nét ngang ở dưới là Hậu Điện. 4 nét này ráp lại thành chữ sơn. Ở trước đền thánh có hai đám rừng thiên nhiên nằm hai bên đại đồng xã là lâm, như vậy đền thánh có đủ sơn và lâm. Đền thánh giống như con long mã đang múa, xung quanh đền thánh có nhiều thiên nhãn. Điều này quá rõ ràng, không còn tìm kiếm đâu xa nữa. Trong đền thánh thờ thiên nhãn tại quả Càn Khôn. Thấy thiên nhãn tức là thấy Đức Chí Tôn.
Vì Đức Chí Tôn là một đấng vô hình nên ai muốn mượn cái gì để tượng trưng cũng được. Thí dụ như đạo Công giáo mượn quả tim tượng trưng cho lương tâm. Thờ lương tâm là thờ Đức Chúa Cha, là thờ ông trời. Cao Đài giáo thờ con mắt tức thờ lương tâm, là thờ đức tin, là thờ trời. Như vậy thờ con mắt đâu có gì thấy ghê. Nghe đến đây Trung tướng Trị có vẻ đăm chiêu. Ông nói, thật ra bây giờ tôi rất hối hận khi đã thốt ra những lời ấy. Hiểu được rồi chẳng những không thấy ghê mà còn rất trân trọng. Từ Huệ nói tiếp, bây giờ đến câu thứ 3 của Đức Chúa Jesus Christ. Nếu các ngươi muốn thấy cha ta thì đầu óc các ngươi phải minh mẫn và sáng suốt. Các ngươi phải có một tấm lòng thành khẩn và tín ngưỡng thì mới thấy cha ta. Thật đúng vậy. Vì câu kinh đầu tiên của đạo Cao Đài là, đạo gốc bởi lòng thành tín hiệp. Từ Huệ nói thêm, giáo lý Cao Đài cũng rất dễ hiểu, khi Đức Chí Tôn dùng quyền năng thiên liêng tạo thành càn khôn vũ trụ thì ở phần trên Ngài tạo ra 36 tầng trời, tam thập lục thiên, và 3.000 thế giới, tam thiên thế giới. Ở phần dưới Ngài tạo 72 quả địa cầu và 4 bộ châu lớn, hạ ốc thất thập nhị địa, tứ đại bộ châu. Khi vũ trụ đã thành hình rồi, Đức Chí Tôn mới chiết chân linh của Ngài ra tạo thành 100 ức nguyên nhân, giao cho Đức Phật Mẫu. Đức Phật Mẫu để 100 ức nguyên nhân vào kim bồn tạo hình hài tức là tạo ra thể xác và cho xuống trần để học hỏi luật làm trời. Nơi kim bồn vàng và nguyên chất tạo hình hài các bậc nguyên nhân. 100 ức nguyên nhân kia, thay vì xuống trần học luật thương yêu và quyền công chánh để trở về cảnh thiên liêng hằng sống lập vị mình thêm cao trọng, lại mê luyến hồng trần, công danh, quyền lợi, cho đến nỗi phải sa đọa không trở về ngôi xưa vị cũ được. 100 ức nguyên nhân này gọi là chúng sanh mà cũng là con cái của Đức Chí Tôn. Đức Chí Tôn vì thương yêu con cái của Ngài nên chiết chân linh lần nữa, cho xuống trần lập đạo cứu đời. Lập đạo lần thứ nhất, thượng cổ thời đại. Nhất kỳ phổ độ, dạy đạo lần 1. Đức Nhiên đăng cổ Phật lập Phật giáo. Đức Thái Thượng Lão Quân lập Tiên giáo. Đức Văn Tuyên Đế Quân lập Thánh giáo. Nhất kỳ phổ độ cứu được 2 ức nguyên nhân. Lập đạo lần thứ 2, trung cổ thời đại. Nhị kỳ phổ độ, dạy đạo lần 2. Đức Phật Thích Ca lập Phật giáo. Đức Lão Tử lập Tiên giáo. Đức Khổng Phu Tử lập Thánh giáo tại Á Đông. Đức Chúa Jesus Christ lập Thánh giáo tại Âu Châu. Nhị kỳ phổ độ cứu được 6 ức nguyên nhân, tổng cộng 2 kỳ cứu được 8 ức nguyên nhân. Còn lại 92 ức nguyên nhân vẫn mê luyến hồng trần, cửu thập nhị tào chi mê muội, không trở về ngôi xưa vị cũ được. Lập đạo lần thứ 3 là hiện nay. Lần thứ 3 cũng là lần chót. Chính Đức Chí Tôn giáng trần lập đạo, quy tam giáo hiệp ngũ chi, phổ độ chúng sanh chớ không phân tánh giáng trần như mấy lần trước, với thời gian là thất ức niên. Thanh đạo tam khai thất ức niên. Thọ như địa uyển thạnh hòa thiên. Vô hư quy phục nhân sanh khí. Tạo vạn cổ đàn chiếu Phật duyên. Lập đạo kỳ này Đức Chí Tôn quyết độ hết 92 ức nguyên nhân trở về ngôi xưa vị cũ. Đức Chí Tôn là ông trời, là Đức Ngọc Hoàng Thượng Đế, là Đức Chúa Cha, Đức Chúa Trời, là cha của chúng sanh, là Chúa của chư thần, thánh, tiên, Phật. Cho nên, khi Đức Chí Tôn giáng trần lập đạo cứu đời có cả chư thần, thánh, tiên, Phật xuống theo để phổ độ chúng sanh. Đức Chí Tôn lấy danh hiệu là Cao Đài, lập đại đạo tam kỳ phổ độ. Việc Đức Chí Tôn giáng trần lập đạo, các vị giáo chủ đều có nói trước. Khi Đức Phật Thích Ca sắp nhập Niết Bàn, ông Ma Ha Ca Diếp và ông A Nan hỏi, thầy đi rồi ai thay thế dạy dỗ chúng con? Đức Phật Thích Ca nói, sau ta sẽ có một đấng tự hữu, hằng hữu, một đấng toàn tri, toàn năng, ông trời, mở đạo cứu đời. Đấng đó có đủ quyền năng độ rỗi phần xác và siêu rỗi phần hồn cho cả chúng sanh. Đức Chúa Jesus Christ nói, 2000 năm nữa, cha ta sẽ đến với các ngươi một lần nữa. Chỗ cha ta đến là Sơn Lâm, nơi cha ta ngự là một con vật linh động xung quanh có nhiều con mắt. Các ngươi muốn thấy cha ta, các ngươi phải có một đầu óc minh mẫn và sáng suốt. Các ngươi phải có một tấm lòng thành khẩn và tín ngưỡng hiệp lại mới thấy cha ta. Đức Lữ Tổ Thuần Dương viết. Cao như Bắc khuyết nhân chiêm ngưỡng. Đài tại Nam Phương đạo thống truyền. Tóm lại,
Đức Chí Tôn xưng danh cao đài mở đạo tại nước Việt Nam để rước 92 ức nguyên nhân trở về ngôi xưa vị cũ. Cho nên, tu theo đạo cao đài không phải để thành thần, thánh, tiên, Phật hay thành trời mà để trở về ngôi xưa vị cũ vạn linh hiệp nhất linh. Từ Huệ không biết câu này đã ngầm trả lời câu hỏi thứ hai ngày xưa của Trung tướng Nguyễn Bảo Trị. Các nền tôn giáo trước có dạy thương yêu nhưng không chú trọng đến công bình, nghĩa là họ lo cho tôn giáo họ mà không lo cho các tôn giáo khác. Họ phân biệt tôn giáo này với tôn giáo khác, coi tôn giáo mình là chính, các tôn giáo khác là tả đạo bàn môn. Họ hành đạo với một quyền độc đoán, bắt chúng sanh phụng sự cho họ, chớ họ không có phụng sự cho chúng sanh. Họ dạy chúng sanh niệm Phật để được thành Phật. Họ dạy chúng sanh xưng tội để được tha tội, nghĩa là họ dạy chúng sanh vị kỷ chớ không vị tha. Cách tu của đạo cao đài khác với cách tu của các nền tôn giáo khác ở chỗ thương yêu chúng sanh, nhưng phải công bình nữa, nghĩa là phải độ hết mọi người, không phân biệt tôn giáo, nòi giống. Khi vào đền thánh ta thấy có bức tượng Tam Thánh. Đức Nguyệt Tâm Chân Nhân, Victor Hugo, cầm viết lông chim viết hàng chữ. Deus et Humanis. Amour et Justice. Đức Sư trưởng Bạch Vân, Nguyễn Bỉnh Khiêm, Trạng Trình cầm cây viết lông mèo viết hàng chữ. Thiên thượng, thiên hạ. Bác ái, công bình. Ông Tôn Trung Sơn, Tôn Dật Tiên, cầm nghiêng mực, nghĩa là ông đại diện văn hóa Đông Phương và Tây Phương. Bởi vì không có ông, không có nghiêng mực thì ông Victor Hugo và ông Nguyễn Bỉnh Khiêm không viết ra chữ. Ba ông Tôn Trung Sơn, Nguyễn Bỉnh Khiêm và Victor Hugo đại diện cho nhân loại ký với Đức Chí Tôn một bản giao ước. Nhân loại phải thương yêu nhau, đối xử công bình với nhau. Nước mạnh không xâm lăng nước yếu để nhân loại sống trong hòa bình hạnh phúc. Nếu được như vậy Đức Chí Tôn sẽ ban cho họ một ngôi vị nơi cảnh thiên liêng hằng sống. Câu này ngầm trả lời câu hỏi thứ ba của ông Nguyễn Bảo Trị mà cũng là câu trả lời của Đức Hộ Pháp, mời em vào đền thánh sẽ được trả lời tất cả các câu hỏi của em. Đến đây Trung tướng Trị mới thấy đền thánh rất huyền diệu, nhiệm màu và thiêng liêng cao quý. Ông ra vẻ hân hoan và sung sướng vì đã thỏa mãn được 3 câu hỏi mà trước kia do một vị linh mục trao cho ông để hỏi Đức Hộ Pháp. Bây giờ vô tình Từ Huệ thay Đức Hộ Pháp trả lời 3 câu hỏi ấy. Cuối cùng ông bảo Từ Huệ: anh nói nghe rất thú vị. Có lẽ anh còn muốn nói nhiều hơn. Nhưng chúng ta không thể ngồi đây nói suốt buổi. Vậy anh hãy về viết thành một quyển sách. Vào giờ nghỉ, tôi sẽ đọc. Từ Huệ thận trọng nói. Nhưng thưa Trung tướng, tôi còn phải thi hành công vụ, sợ không hoàn thành cả 2 nhiệm vụ cùng một lúc. Anh cần bao lâu? Khoảng 1 tháng. Được. Tôi sẽ ký giấy cho anh nghỉ phép 1 tháng để hoàn toàn lo việc viết sách cho tôi. Thế là Từ Huệ bắt tay vào việc nghiên cứu lại các quyển sách đã có từ trước của các bậc tiền bối và nhận thấy rằng công việc tưởng đơn giản hóa ra lại vô cùng phức tạp. Triết lý đạo mênh mông không bờ bến, làm sao cô đọng trong một quyển sách mỏng để thuyết phục được một người ngoại đạo. Nếu viết quá chi tiết, sợ người đọc không đủ kiên nhẫn, trái lại, nếu viết quá đơn sơ, thì lập luận có nhiều mâu thuẫn, khiến người đọc hiểu lầm. Nhưng đã trót phóng lao, Từ Huệ chỉ còn biết cầu nguyện các đấng thiên liêng thêm sức để hoàn thành quyển sách theo yêu cầu. Đúng 1 tháng sau, Từ Huệ đem trình quyển sách sơ lược về đạo cao đài cho Trung tướng Trị rồi trở về công việc cũ, hồi hộp chờ đợi. Khoảng 1 tuần sau, Trung tướng Trị lại cho mời Từ Huệ. Lần này thái độ của vị Trung tướng đã đổi khác. Với thái độ niềm nở và chân tình, ông nói: lúc đầu tôi khích tướng anh để xem anh đối phó ra sao. Nhờ vậy, bây giờ tôi đã hiểu tương đối nhiều về đạo cao đài. Tôi sẽ cho anh biết tại sao tôi muốn tìm hiểu về đạo cao đài. Ngày xưa, lúc còn là một sinh viên, tôi đã có duyên gặp Đức Hộ Pháp Phạm Công Tắc trong một lần Ngài thuyết giảng về đạo Pháp. Lúc đó tôi đã có ấn tượng sâu sắc về lý thuyết mới mẻ của nền tôn giáo này. Khi Ngài thuyết giảng xong, tôi có vài câu hỏi đại khái là muốn tìm hiểu thêm về đạo cao đài. Lúc ấy, Ngài khuyên tôi nên đến đền Thánh Tây Ninh vì mọi bí mật về cao đài đều được tượng hình tại đó. Thế rồi thời gian trôi qua, tôi cũng quên mất chuyện cũ. Nhưng cách đây vài tháng, tôi được lệnh về trấn nhậm ở đây và chợt nhớ ra chuyện này, bởi vì đền Thánh Tây Ninh nằm trong khu vực trách nhiệm của tôi.
Thú thật với anh, tôi đã về đền thánh và xem xét mọi nơi theo lời khuyên của Đức Hộ Pháp ngày xưa. Nhưng tôi vẫn không hiểu thêm được chút gì. Cuối cùng tôi có yêu cầu thuộc cấp tìm cho tôi một sĩ quan theo đạo Cao Đài. Vì anh mới đổi về, nên bộ phận phụ trách quân số còn nhớ lý lịch của anh ghi là Cao Đài ở phần tôn giáo, và họ giới thiệu anh với tôi. Trong lúc câu chuyện càng lúc càng cởi mở thì bỗng tướng Trị trầm ngâm. Tôi tâm sự với anh một điều. Tự nhiên, tôi có cảm giác là tôi có duyên với đạo Cao Đài. Một ngày kia, khi về hưu có lẽ tôi sẽ xin làm tín đồ đại đạo. Hiện giờ, tôi muốn làm điều gì đó giúp đạo để gọi là lập công trước, nhưng tôi lại quá bận rộn. Thôi được rồi, tôi đề nghị thế này. Tôi sẽ đưa anh về làm quận trưởng quận Phú Khương, đền thánh Tây Ninh nằm trong khu vực này. Có mặt tại chỗ, anh sẽ biết rõ đạo cần gì để giúp. Coi như anh thay tôi giúp đạo. Được không? Tưởng cũng nên nói thêm về tình hình chính trị lúc bấy giờ. Các tư lệnh vùng chiến thuật như tướng Trị sẽ bổ nhiệm các chức vụ tỉnh trưởng, quận trưởng trong khu vực trách nhiệm của mình. Các chức vụ phó tỉnh trưởng, phó quận trưởng dân sự sẽ do chính phủ dân sự bổ nhiệm. Khi nghe tướng Trị nói như vậy, Từ Huệ vô cùng sửng sốt. Bởi vì thông thường các vị tướng lãnh bổ nhiệm người thân, bạn bè hoặc những người sẽ đem lại lợi ích gì đó cho họ. Tình hình như thế này quả thật là không thể có được. Tuy nhiên, Từ Huệ cũng hiểu rằng cơ hội giúp đạo mà bác nương đã hứa chính là đây. Từ Huệ cẩn thận trả lời, nếu được vinh hạnh này, thì bản thân tôi vô cùng biết ơn Trung tướng. Tôi xin hứa sẽ cố hết sức để không phụ lòng tin của Trung tướng. Sau đó, Từ Huệ nhận lệnh về trấn nhậm ở quận Phú Khương, tỉnh Tây Ninh. Trung tướng Nguyễn Bảo Trị muốn lập công quả với đạo Cao Đài nên mới cho Trung úy Nguyễn Văn mới về làm quận trưởng Phú Khương Tây Ninh để giúp đạo. Thông thường người ta cho đây là một sự trùng hợp ngẫu nhiên, nhưng với Từ Huệ thì đây là phép lạ của bác nương lần thứ hai.